Mình có mua một cái chai dầu ô liu. Chai dầu ô liu nhưng bình thường thì nhà mình sẽ dùng cái chai dầu ô liu nó to như thế này. Đúng, cái chai như thế này. Nhưng vì nó sắp hết rồi nên mình sẽ sử dụng cái chai mini này. Cùng với dầu ô liu thì mình có súp đất, một cái chảo. Cả cục này nó ngon. Chứa đây. Như vậy luôn. Đúng rồi. Ê, sao con khứa mà con chuối trên chảo? Cứ như vậy mới tạo hiệu ứng như vậy. Đúng rồi. Vẫn được. Nhưng mà chuối bên ngoài thôi. Trông hấp dẫn đấy gì? He he he. Đó, như đây. Chảy bây giờ đó. Con cô đá lên bây giờ. Đây là một quả trứng thịt cá này. Em đâu làm đấy chắc ăn. Chảy một tay làm một lúc làm mấy việc không làm được đâu. Làm cái việc gì tập trung làm một việc thôi. Ôi rồi không, trứng cháy rồi kìa. Cho bơ vậy cho nó thêm béo béo. Thịt ngon thế nhỉ? Ngon thế nhỉ? He he. Hấp dẫn đấy nhỉ? Mình làm như vậy để cho lòng đỏ nó cái hơi nước nó hấp lên thì nó như một cái hiệu trứng hấp của mọi người, thì cái lòng đỏ trứng nó sẽ ổn hơn. Ok. Ngon ha. Quá ngon. Ok. Thì cái đĩa này mình sẽ làm sao cho các bạn thấy nó như nước nhóc. Oops. Thấy rồi nè. Yay. So cái ánh sáng nó không được tốt lắm là do ánh sáng mọi người. Ở đây mẹ. Ok. Một tí thôi. Mẹ ăn cá kèo nhiều quá được rồi. Không biết là bà mẹ nhìn thấy con chiên trứng mẹ lo, mẹ không biết là con kia có thành công không. Rồi, thank you nhiều quá. Châm ở đây. Ok, bon appetit.
Nó hơi mặn nhưng gì mẹ? Đúng vậy, nó hơi mặn nhưng nó cũng gần giống ụt ụt nhưng không ngon bằng ụt ụt. Thì ok, mình sẽ để cái sản phẩm này ở dưới phần description box nếu bạn nào cần mua. Ok, see you, bye bye.